trưa ngày hôm nay và các bên hài hòa gia đình và đã chọn ngày hôm nay đây làm gia đình tốt và tổ chức lễ thành hôn cho chú rể lá nở sẽ duyên cùng cô dâu xinh đẹp tình thương trong trưa ngày hôm nay và sau đây ban tổ chức tình mời đến toàn thể các vị quan khách và cũng như tình mời đến cô dâu. Chiều tay con có xin kính mời đến toàn thể các vị cô bác gần xa và các em nữ thanh niên đến trưa ngày hôm nay. Bình thường toàn thể các vị như vậy là ngày hôm nay đây cũng được sự nhất trí của hai bên gia đình và cũng như được sự đồng tình của cô dâu và chúc tùy tuyệt vời và sự tại trong trưa ngày hôm nay và các bên hài hòa gia đình và đã chọn ngày hôm nay đây làm gia đình tốt và tổ chức lễ thành hôn cho chú rể lá nở sẽ duyên cùng cô dâu xinh đẹp tình thương trong trưa ngày hôm nay và sau đây ban tổ chức kính mời đến toàn thể các vị quan khách và cũng như kính mời đến cô dâu và chú rể và cũng như cô dâu cô rể và cũng như hai bên đại diện gia đình nhà trai và nhà gái chúng ta cùng nhau vui lòng trở ra phía ngoài cổ hoa để chào đón đến toàn thể các vị và sau đây thì con nhà trai chúng ta cùng nhau vui lòng trở ra phía ngoài cổ và cũng như ra sân ngoài bóng hào cùng nhau tăng tay đón chào đến toàn thể các vị quay trở lại.